Hello. Now I hand in my homework. Day 3. Số 1. 2 là cao. Số 2, shoe, chiếc giày. Số 3, toe, ngón chân. Số 4, mango, quả xoài. Số 5, camel, con lạc đà. Số 6, toad, con cóc. Số 7, road, con đường. Số 8, code, mã. Số 9, bầu, cái bát. Số 10, gold, khung thành. Số 11, pay, trả tiền. Số 12, paper, giấy. Số 13, pen, bút mực. Số 14, pencil, bút chì. Số 15, pilot, phi công. Số 16, nurse, y tá. Số 17, sand, cát. Số 18, band, ban nhạc. Số 19, bed, cái giường. Số 20, keyboard, bàn phím. Số 21, head, cái đầu. Số 22, hair, là tóc. Số 23, body, cơ thể. Số 24, arm, cánh tay. Số 25, smile, mỉm cười. Số 26, leg, cái chân. Số 27, eye, là mắt. Số 28, nose, cái mũi. Số 29, hand, bàn tay. Số 30, face, khuôn mặt. Số 31, mouth, cái miệng. Số 32, foot, một bàn chân. Số 33, feet, nhiều bàn chân. Số 34, ear, cái tai. Số 35, zoo, sở thú. Số 36, chicken, con gà. Số 37, dog, con chó. Số 38, giraffe, hươu cao cổ. Số 39, frog, con ếch. Số 40, duck, con vịt. Số 41, cow, con bò. Số 42, goat, con dê. Số 43, elephant, con voi. Số 44, bird, con chim. Số 45, lizard, con thằn lằn. Số 46, horse, con ngựa. Số 47, mouse, mice, một con chuột, nhiều con chuột. Số 48, sheep, con cừu. Số 49, animal, động vật. Số 50, tiger, con hổ. Số 51, crocodile, con cá sấu. Số 52, spider, con nhện. Số 53, snake, con rắn. Số 54, tail, cái đuôi. Số 55, hippo, con hà mã. Số 56, monkey, con khỉ. Số 57, bat, con dơi. Số 58, polar, thuộc vùng cực. Số 59, bear, con gấu. Số 60, polar bear, gấu Bắc Cực. Bây giờ mình sẽ đọc lại từ số 60. Số 60, polar bear, gấu Bắc Cực. Số 59, bear, con gấu. Số 58, polar, thuộc vùng cực. Số 57, bat, con dơi. Số 56, monkey, con khỉ. Số 55, hippo, hà mã. Số 54, tail, cái đuôi. Số 53, snake, con rắn. Số 52, spider, con nhện. Số 51, crocodile, con cá sấu. Số 50, tiger, con cọp. Số 49, animal, động vật. Số 48, sheep, con cừu. Số 47, mouse, một con chuột. Mice, nhiều con chuột. Số 46, horse, con ngựa. Số 45, lizard, con thằn lằn. Số 44, bird, con chim. Số 43, elephant, con voi.
Số 42, goat. Con dê. Số 41, cow. Con bò. Số 40, duck. Con vịt. Số 39, frog. Con ếch. Số 38, giraffe. Hươu cám cổ. Số 37, dog. Con chó. Số 36, chicken. Con gà. Số 35, zoo. Sở thú. Số 34, ear. Cái tai. Số 33, feet. Nhiều bàn chân. Số 32, foot. Một bàn chân. Số 31, mouth. Cái miệng. Số 30, face. Khuôn mặt. Số 29, hand. Bàn tay. Số 28, nose. Cái mũi. Số 27, eye. Con mắt. Số 26, leg. Cái chân. Số 25, smile. Mỉm cười. Số 24, arm. Cánh tay. Số 23, body. Cơ thể. Số 22, hair. Là tóc. Số 21, head. Cái đầu. Số 20, keyboard. Bàn phím. Số 19, bed. Cái giường. Số 18, band. Ban nhạc. Số 17, sand. Cát. Số 16, nurse. Y tá. Số 15, pilot. Phi công. Số 14, pencil. Bút chì. Số 13, pen. Bút mực. Số 12, paper. Giấy. Số 11, pay. Trả tiền. Số 10, gold. Khung thành. Số 9, bowl. Cái bát. Số 8, code. Mã. Số 7, road. Con đường. Số 6, toad. Con cóc. Số 5, camel. Con lạc đà. Số 4, mango. Quả xoài. Số 3, toe. Ngón chân. Số 2, shoe. Chiếc giày. Số 1, high. Là cao. It's the end. Thanks for listening. Goodbye.